Xéo đỡ không? Xéo có hiền bình thường. Là chị 4 cũng hiền. Con gái về. Để hiền khô nói chuyện dễ thương. Đàng hoàng. Ai? Cậu gì vậy? Nè nè. Dân nghệ sĩ là không uống nước mía. Uống nước mía là bị bơ gì á, bơ xô. Có tiền cũng sẽ mua đất trên Đắk Lắk ngờ. Không lũ lụt, không có hạn hán. Cây trồng tư tốt. Có tiền là mua đất trên Đắk Lắk ở. Rộng rãi. Cây cấu rồi nhiều, trồng gì để cá đó, trồng cây chanh, cây ớt đồ sướng. Bán quán cà phê. Có tiền rốn điệp vào nó ở chứ. Không có thiệt chứ. Toàn bụng mơ. Đó là hiện thân của sự tóc lột sức lao động đó. Hộp lát chất 18 ngàn nè. Đồ ra lắm. Mấy canh vậy? Hồi đó ở đêm đó mua, mỗi lần mua cho anh đi đã mua mấy canh vậy? Mua ở đây rồi mua nước xịt nhà vệ sinh.
thấy tụi em chán nha anh em. Này, em kiểu bởi vì có quá nhiều lớp giáp, cô gái đấy không muốn mình bị lộ ra. Cô gái đấy cứ ở trong này, cô gái bảo là không cần, tao ok, tao làm cho mày, tao không biết nữa, tao như này. Chị hiểu không? Chị hiểu, chị rất hiểu luôn đấy. Thì đấy, lúc đấy em bắt đầu nhận ra là shit, không được rồi, có vẻ là cái gì đấy sai rồi mình. Em bị lost touch với cả cái cảm xúc của em bị lost touch với cả cái feeling của em về bản thân em. Em luôn luôn phải trở thành một cái gì đấy khác. Thì đấy, lúc đấy là em nhận ra là ok, maybe là mình sẽ cần phải mình không nên chối bỏ những cái nữ tính ấy nữa, mình nên kiểu quay lại và mình nói chuyện với nó, mình bảo là ok, tại sao mày đây, ok mày đây giúp tao, nó ok, tao không quen điều này nhưng mà ok, xong rồi dần thì đấy, đến được như này đây. Và sau em nhận ra là đấy là một cái sức mạnh mà em đã bỏ quên. Và em nghĩ là đối với rất nhiều Uống bè thuốc ao buổi điên hả? Tụi nóng khó chịu à. You know, tôi chỉ công mạnh như là Bob Rainbow và từng ngày sột soạt ở trong rạp phim. Khi biết 1.000 thì ta cùng với cả team làm cho sân khấu trở nên sập sình, bởi vì tụi anh là những gã điên. Không thể nào can phá con flow tâm đá never die. Anh đang over đâu ở trong chiếc áo oversize. Qua nhiều lời ganh ghét nhưng anh tặng lòng mình never mind. Thành công anh tự kiếm chứ không chơi kiểu roll the die, phóng lên như một những giả trong bóng đêm, im lặng và làm mà với tiệc như nhà hàng, còn ở bên cạnh tao là một đống em tự chân mà đi để chung bóng men. Vì thế nào cũng như vậy sao mà chất men. Tao khá bất ngờ khi mà được người khác giúp đỡ bên mà tỏ ra mạnh với the fuck man. Đó vậy đúng không? Nghĩ đến chơi anh em. Overdrive, oversize. Hàng hiệu rất tốt, mua là Hoàng Su, 100% hàng chính hãng, mua hàng Hoàng Su.
vào chỗ. Mình nghĩ là bán nhanh rồi lấy dân đầu ăn. Nó bán vậy rồi, ủa bây giờ sao bán vậy thì họ bán 50.000 này. Ý là mình muốn bán cho chị hàng để nhanh hả, bẻ bẻ. Bẻ không, bán 50.000. Là làm bắt hồi bán vậy. Hè không bán được là tiêu hủy, không có bán được, không bao giờ nhận nữa. Sau đó bán này bị mất. Cái bóng độ mà bị bán riêng á, bị bán riêng là người là cái này của rẻ là của ôi đúng không? Là đồ phần bậy. Làm vậy là vô tình làm mất giá trị của cái bói nha. Bán vậy, bán sao bán. Vậy thì chúng ta cái lọc tích ra nhầm không? Bán 50.000 luôn. Người ta kêu là đắt là nó xắt ra miếng này hiểu không? Dẫu sao Tôi thì chúng ta cũng đã đang cho dài việc hip hop. cũng đã đang diễn ra rồi và Lazy xin mọi người dành một tràng pháo tay để chúng ta có một cái không khí gọi là náo nhiệt nhất để bắt đầu cái chương trình ngày hôm nay được. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Gọi quý vị hơi sớm nhưng mà đối với cái không khí trang trọng như thế này thì Lazy nghĩ là bản thân Lazy hay là quý vị cũng cần làm quen với những mùa sau. Thì thưa quý vị là việc rap của chúng ta đã trải qua được 25 năm hơn rồi và cũng đã trải qua được biết bao thăng trầm từ những thế hệ những người đàn anh đàn chị đầu tiên như Xanh Nhỏ, Thái Việt G, The Rap Club hay là từ hip hop, sang hip hop, GDR cho đến thế hệ của GOD, Sai Rap, G Family, FSR để rồi hôm nay chúng ta có những ôn trọng lên cao ở rồi không hiểu chắc mà cô nó đọc như vậy nhưng mà Đám cưới hay gì vậy? Nữa cưới ai vậy? Về nhà rồi. xin lắm Còn Trung Tuấn là ai ta? Không biết không? Nghiên cứu về ảnh hưởng sinh học của phóng xạ. Ở đây thì chúng ta chỉ cần hiểu một sievert bằng 103 millisievert bằng 106 microsievert. Liều bức xạ tự nhiên trung bình đối với một người là từ 0,001 đến 0,002 sievert hoặc là 1 đến 2 millisievert một năm. Mỗi lần mà bạn chụp X quang thì một triệu liều từ 0,2 đến 0,5 sievert. Bây giờ hãy chú ý đến số liệu mà các nhà khoa học đã tính toán khi làm việc với bức xạ để an toàn cho bản thân như sau: 1 đến 3 sievert, buồn nôn từ nhẹ đến nặng, mất cảm giác bằng miệng, tủy xương nhiễm trùng và nghiêm trọng hơn, hạch lá lách bị thiệt hại, khả năng phục hồi có thể xảy ra nhưng không được bảo đảm. 3 đến 6 sievert, buồn nôn nặng, chán ăn, xuất huyết, nhiễm trùng, tiêu chảy, bong tróc, vô sinh, tử vong nếu không được điều trị. 6 đến 10 sievert, các triệu chứng trên
Căn cứ hay gì vậy? Nữa. Hướng ai vậy? Tân Hồng Về nhà ai? xin lắm Hồng Thị Ly hết cái đó mà không làm Mình Trung Tấn là ai ta? con của Hồng với Hồng An này Không biết không? Mấy canh vậy? Hồi đó em đó mua, mỗi lần mua cho anh đi đã mua mấy canh vậy? Mua ở đây rồi mua nước xịt nhà vệ sinh. Em vui. 脱落するゴムが関係しました次はない。人生とできる。また次のステージでお会いしましょう Tí cười bánh tráng nha anh em. Tháng rồi Dung Điệp em ơi. Được đây là dài nhất đó, chứ mấy hôm là rồi cứ tháng nửa tháng tuần là đâu ngơ lại rồi. Làm kiếm tiền chen ở dịch lịch dịch bạn bè ra xong nha anh em ơi, khổ quá. Xuống tượng đài dưới, xuống dưới kia nó mát con đó mẹ, xuống đó là mơ, xuống đó là mắt nó díp lại muốn ngu liền vậy á. Mát lắm, mát kinh khủng mát.
Sâu xa thì em nghĩ là cái mục đích nó là như thế. Chị hiểu cái cảm giác đấy. Hồi xưa chị làm cái show tên là Bitches in Town. Sao mọi người nói là ôi show gây tranh cãi quá. Thế chị có và tất nhiên là tôi muốn gây tranh cãi mà cái show này để gây tranh cãi, và tuy nhiên có một cái ranh giới âm nhạc vào hình ảnh vào, nó có một cái gọi là Kiểu em nghĩ cái đấy nó cũng đến một cách rất tự nhiên ấy, bởi vì cái em viết nhạc là bởi vì em viết ra những cái mà em cảm thấy sâu sắc nhất đâu. Mà đấy, em viết nhạc ra nó đã là như thế rồi thì em sẽ phải xây dựng hình ảnh quanh cái đấy thôi. Hình ảnh ở đấy là sau, hình ảnh thì đến sau. Vâng, hình ảnh thì thường đến Mà nó có cái kiểu như kiểu chật bánh răng nào không? Có khó cho em để mà, tại vì chị biết một điều là sexy kiểu làm tức là hở ra thịt với lại việc sexy gợi cảm nó rất là khác, đúng không? Có rất là nhiều người có thể hở ra thịt. Thực ra trong tất cả những cái quảng cáo về nữ hoàng, phụ nữ, thậm chí nó thành một cái định nghĩa kiểu male gaze, đúng không? Đấy, thế cái đấy thì dễ nhá. Thậm chí là quảng cáo đã giúp mình dạy mình rất nhiều thứ rồi, nhưng mà đấy, cái mà để thực sự là em có bị trục trặc, cái khó nhất để Mẹ với anh còn báo nước. Ai? Của cô ấy. Con ở nhân làm chỗ nấu tiếng Còn nhiều. thấy tự hào chia sẻ đó cái gì be tôi đó mọi người. Hisashi Oichi cùng người đồng nghiệp là Masato Shinohara và giám sát viên Yukaka Yokokawa từ các ngàn quả trừng. Thế nhưng không ai trong số họ tưởng tượng được mức độ nguy hiểm từ chính cái việc mình đang làm. Thay vì dùng bơm tự động để trộn 2,4 kg urani đã làm dầu với axit nitric trong thùng, họ lại dùng tay để đổ 16 kg urani. Đến 10 giờ 35 phút, số phóng xạ ra đến khối lượng tới hạn. Căn phòng phát nổ với ánh sáng màu xanh lam cho thấy một phản ứng chuỗi hạt nhân đã xảy ra và đang giải phóng chất phóng xạ đầy độc hại. Khu vực nhà máy đã được sơ tán khẩn cấp. Trong khi đó, Hisashi Oichi và các đồng nghiệp được đưa đến viện khoa học phóng xạ quốc gia ở Chiba. Họ đều đã tiếp xúc trực tiếp với chất. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel YouTube của Việt Hip Hop. Nhiệt độ đường đua âm nhạc thế giới ở thời điểm cuối tháng 8, đầu tháng 9 đang tăng cao đến mức báo động.
dép đâu ông đi ở đâu ông dặm gì mà sao nó dặm cứ đen hết á, tàn thuốc. Còn một phát dọn nhẹ một chút nè. Thế là The Voice Kids. The Voice Kids. Muốn coi YouTube mà không bị quảng cáo ấy. Samsung 70.000 tháng, iPhone thì 120.000 tháng. Nhiều đó không tiền. Mang đôi dép giờ chân lên bàn gì mà dặm đen thui đen thích vậy.